giống chó không biết sủa. Oh my god. Đây là giống chó Basenji, là giống chó săn có nguồn gốc từ Trung Phi và là giống chó duy nhất trên thế giới không biết sủa. Nhiều thông tin cho rằng có thể bắt gặp hình ảnh của giống chó này trên các ngôi mộ ở Ai Cập có từ 5.000 năm trước. Nguyên nhân giống chó này không thể sủa vì tâm thất thanh quản của Basenji nông hơn tất cả các giống chó khác. Điều này dẫn đến việc Basenji không thể nào phát ra tiếng sủa như bình thường. Về tính cách của Basenji, chúng nhanh nhẹn và thích leo trèo, bản tính độc lập, lanh lợi và thông minh, nên chắc chắn Basenji sẽ là một chú chó canh nhà tuyệt vời dành cho bạn. Chó Basenji là loài chó vô cùng thân thiện với con người và những loài vật nuôi khác. Về kích thước trung bình chỉ từ 38 đến 43 cm, cân nặng tầm 9 đến 12 kg. Về tuổi thọ trung bình từ 12 đến 16 năm.